Sau hai clip nói về playing style của tiền đạo cắm và tiền đạo cánh, nay chúng tôi sẽ trở lại với playing style của những tiền đạo lùi và hộ công. Ahem. Tiền đạo lùi hay tiền vệ công là một vị trí thi đấu ngay sau các tiền đạo cắm, hoạt động ở khu vực trung tâm, nơi mà phần lớn các bàn thắng được tạo ra. Có nhiều mẫu cầu thủ chơi ở vị trí này, có người thiên về kiến tạo, có người thì giỏi ghi bàn, nhưng nhiệm vụ chính đó là tạo ra sự kết nối giữa hàng tiền vệ và hàng tiền đạo và tạo ra đột biến trong khâu ghi bàn. Do tiền đạo lùi và hộ công có nhiều điểm tương đồng về nhiệm vụ, cách chơi và có cùng nhiều thẻ thi đấu giống nhau nên chúng mình sẽ gộp chung vào một clip. Hy vọng clip sau đây sẽ khiến cho anh em game thủ có thể hiểu rõ về style thi đấu để có thể lựa chọn, sắp xếp đội hình tối ưu của mình. Một vài phong cách đã được nhắc tới, Goal Poacher và Dummy Runner. Hai phong cách chơi này đã được nhắc tới trong clip Play Style của các tiền đạo cắm. Và để hiểu rõ hơn thì các anh em hãy xem lại clip này nhé. Goal Poacher là tiền đạo băng cắt. Việc style này có tác dụng cả ở vị trí tiền đạo lùi có vẻ là một quyết định khá khó hiểu tới từ vị trí của Konami. Danh sách các Goal Poacher có đến 99% là tiền đạo cắm. Ở chế độ My Clubs, ta có hai huyền thoại là Rummenigge và Del Piero có vị trí mặc định là SS và có style thi đấu này. Thậm chí việc Del Piero có thể thi đấu này cũng rất khó hiểu. Style của ngôi sao người Italia này có lẽ là Creative Playmaker thì chuẩn xác hơn. Dù sao thì mình quan sát, tuy có để SS, các Goal Poacher vẫn di chuyển như một tiền đạo cắm đích thực nên bạn cũng không cần quá quan tâm đâu. Cách di chuyển của Dummy Runner khi thi đấu ở SS, AMF mình đã nói ở trong toàn bộ clip với các tiền đạo cắm, anh em hãy xem lại ngay nếu bỏ lỡ. Creative Playmaker. Tuy đã giải thích phong cách thi đấu này trong clip về tiền đạo cánh, tuy nhiên đây có lẽ là style di chuyển phức tạp nhất trong PES. Với mỗi vị trí thì style này lại có xu hướng di chuyển với những nhiệm vụ khác nhau nên mình sẽ phải nói về Playmaker trong số này. Khi thi đấu với vai trò AMF, các Creative Playmaker thường có xu hướng lùi rất sâu để nhận bóng cũng như tham gia cả phòng ngự. Điều này dẫn đến việc thi đấu quá xa tiền đạo và thiếu sự kết nối. Những pha kiến tạo khi đó phải thực hiện ở một khoảng cách xa và khiến những tiền đạo phải tự làm tự ăn nhiều hơn. Những cầu thủ này sau khi lùi sâu, họ sẽ vẫn dâng cao nhưng tốc độ khá chậm, cộng thêm với bản thân họ cũng không phải là những cầu thủ giàu thể lực nên thường xuyên bị chậm so với các tình huống phối hợp. Kèm theo là khá nhiều những pha bóng thụt lại phía sau một cách rất khó hiểu. Họ thường đứng đợi để thu hồi bóng nhiều hơn là đợi để tung cú sút tại tuyến 2. Nói chung khi xếp họ ở AMF thì nhiệm vụ của họ lúc này chỉ là điều nhịp nhiều hơn là trở thành một hộ công đích thực. Khi cài đặt vị trí là SS thì các cầu thủ này thường có xu hướng tấn công hơn hẳn. Họ đứng nhận bóng ở vị trí cao hơn và hạn chế bớt việc tham gia phòng thủ. Khi phối hợp cận thành, họ mở tốc chạy vào các khe hở nhiều hơn, qua đó tạo nên những pha phối hợp đa dạng hơn. Tổng quan về Creative Playmaker, nếu bạn muốn một hộ công đích thực, hãy chơi họ ở vị trí Z. Còn khi bạn cài họ làm AMF, bạn sẽ có một tiền vệ mang nhiệm vụ điều tiết nhiều hơn. Điểm số 7/10. Định nghĩa của Konami dành cho Hole Player. Cầu thủ mở tốc chạy về phía khung thành của đối phương khi đội đang tấn công. Khác hẳn với Creative Playmaker, Hole Player dù chỉ cài đặt là AMF, họ vẫn sẽ di chuyển rất nhanh vào các khoảng trống giữa hàng tiền vệ và hậu vệ, vị trí mà có thể tạo ra nhiều nguy hiểm nhất cho khung thành của đối phương. Việc di chuyển liên tục cũng khiến họ có thể chiếm khoảng trống nhanh hơn nhiều so với Creative Playmaker. Còn khi xếp họ ở vai trò SS, họ có điểm xuất phát cao hơn nên khi mở tốc độ họ có thể chạy tới khung thành luôn và đóng vai trò như một tiền đạo dứt điểm. Nhưng bù lại thì khi chơi SS, bóng cũng khó tìm được đến chân của những cầu thủ này hơn so với lúc chơi AMF. Đối với một số cầu thủ có thể thi đấu này nhưng lại có tốc độ chậm như Thiago Cantara có xảy ra một sự mâu thuẫn. Họ vẫn rất chịu khó mở tốc xâm nhập nhưng do quá chậm nên họ không thể chiếm lấy khoảng trống đủ nhanh để tạo ra nguy hiểm. Những cầu thủ có thể thi đấu này mà tốc độ chậm thì nên chơi ở vị trí CM mà thôi. Có thể thấy trong trường hợp này, do tốc độ của Thiago quá chậm nên Lewandowski bị hết lựa chọn chuyền bóng. Nếu đây là Griezmann hay Marco Reus thì chắc chắn sẽ có sự lựa chọn chuyền ngang dành cho Lewandowski.
Nhắc tới Marco Reus, tại bản update gần đây, cầu thủ của Borussia Dortmund đã bị loại khỏi danh sách đội tuyển Đức. Qua đó chúng ta chỉ có thể sử dụng Reus ở mode My Club mà thôi. Đây là điều rất đáng tiếc với các fan của đội tuyển Đức khi Marco Reus đang là chủ công của những game thủ này. Những ai hâm mộ lối chơi số 9 ảo thì hoàn toàn có thể sử dụng những Home Player tại SS để có thể mô phỏng cách chơi này. Sau khi di chuyển vào các khoảng trống, phối hợp nhỏ, các Home Player sẽ mở tốc rất nhanh tới cuối sân để có thể nhận được những pha bóng cuối và dứt điểm. Điều rất khó xảy ra nếu như bạn sử dụng cài đặt Force 9 tại Advanced Instruction. Các bạn có thể xem lại clip 4 điểm khác nhau giữa bóng đá thật và PES để hiểu rõ hơn về điều này. Tổng quan, đây chắc chắn là style thi đấu hay nhất dành cho một hộ công và một tiền đạo lùi. Có khả năng kết nối, khai thác khoảng trống cực tốt, giúp cho các đồng đội có các phương án chuyền bóng nhanh hơn và là phương án dứt điểm bất ngờ dành cho đối phương. Tuy nhiên chống chỉ định với các cầu thủ có tốc độ chậm. Điểm số 10/10. Số 10 cổ điển. Định nghĩa của Konami là một style cổ điển, thi đấu tĩnh, sử dụng những cú chạm bóng và chuyền bóng khéo léo thay vì chạy và di chuyển. Đúng như mô tả, những cầu thủ này rất lười di chuyển, cho dù bạn có để họ làm AMF hay SS đi chăng nữa. Ví dụ trong tình huống này, dù đang thi đấu SS, James Rodriguez vẫn lùi rất sâu để nhận bóng. Những cầu thủ này luôn di chuyển để làm trung tâm trong từng pha bóng. Không phủ nhận rằng những số 10 cổ điển có kỹ năng tốt, nên chất lượng các cú sút, các đường chuyền đều rất cao. Tuy nhiên, họ cũng gặp các vấn đề giống với Creative Playmaker. Di chuyển ít khiến cho các đồng đội ít có sự lựa chọn chuyền bóng hơn, kèm theo tốc độ chậm và stamina thấp, nên họ không thể khai thác khoảng trống đủ nhanh và giữ bóng khá chật vật. Có thể nói style thi đấu này giống với Creative Playmaker nhưng lại lười về phòng ngự hơn. Không bỗng dưng mà style thi đấu này đang tuyệt chủng dần khi bóng đá hiện đại đang yêu cầu tất cả các cầu thủ phải di chuyển nhiều hơn và tích cực tham gia vào tất cả các nhiệm vụ trên sân. Đánh giá 5/10. Cuối cùng, box to box. Định nghĩa dành cho một box to box: cầu thủ di chuyển không mệt mỏi, bao phủ từng ngọn cỏ trong suốt 90 phút. Mặc dù các box to box phần lớn được sử dụng như một CM, nhưng có không ít những đội bóng đã từng thành công trong việc sử dụng họ như một hộ công như Juventus với Vidal, AC Milan với Kevin Prince Boateng, Man City với Yaya Toure và Liverpool với Steven Gerrard. Với bộ kỹ năng tương đối toàn diện và đặc biệt có tốc độ, khả năng vận động và thể lực sung mãn, họ sẽ tạo thành một mũi khoan đầy sức mạnh ở tuyến giữa và là tuyến phòng thủ từ xa cực hiệu quả. Hiện tại bóng đá thế giới không còn nhiều những cầu thủ có thể đáp ứng được vai trò này khi chơi AMF do tốc độ xoay trở chậm như Rakitic, Pogba, Koke hoặc kỹ năng tấn công khá tệ như Matuidi hay Khedira. Những box to box có thể chiếm được khoảng trống nhanh và dâng lên hỗ trợ đồng đội, gần như giống hệt so với một Home Player khi tấn công. Box to box khác với một Home Player là họ sẽ lùi sâu tham gia phòng thủ thường xuyên, rất nhanh và quyết liệt, kèm theo là kỹ năng phòng ngự tốt hơn. Trong tình huống này có thể thấy Pogba sau khi phòng thủ đã di chuyển một mạch theo hướng tấn công và cuối cùng dứt điểm thành công. Tuy nhiên cũng giống như Home Player, tay này khi chơi AMF cũng chống chỉ định với các cầu thủ tốc độ chậm dưới mức 75, ví dụ như Rakitic. Những box to box có tốc độ chậm chỉ nên thi đấu ở vị trí CM mà thôi. So sánh với Vidal ở tình huống này, chúng ta đều thấy cầu thủ người Chile có khả năng chạy vào các khoảng trống nhanh hơn nhiều và có khả năng gây sát thương cao hơn. Tuy bóng đá hiện đại có ít cái tên phù hợp, nhưng đây vẫn là một style thi đấu rất hiệu quả khi đá AMF. Nếu bạn chơi My Club và có cho mình Nedved, Jara hay những Pogba, Wijnaldum, Nainggolan phiên bản điểm tổng 91 thì hoàn toàn phù hợp. Các cầu thủ này chắc chắn sẽ không để bạn phải thất vọng đâu. Điểm số 8/10. Đây sẽ là số cuối PSVN làm về play style của các cầu thủ tấn công. Số tiếp theo anh em muốn làm về hậu vệ hay tiền vệ trước? Anh em hãy comment phía dưới nhé.
Cuối cùng như thường lệ, anh em hãy subscribe để được đẹp trai và đá pass hay. Đừng quên bấm nút cái chuông để không bỏ lỡ bất cứ một clip nào của chúng tôi nhé.